xong chuẩn bị thuốc cũng mai bóng cổ ngày đi nãy nhưng bên một hồ một mốc đại miền mua tha Somlor Kakor bạn ní chỉ gương xong mà chứ mà gương xong mà chứ cứ dương miền bờ hót miền tây chá miền bờ miền có lý miền bị cháy miền tập tây bạn phải chụp phố xa dưới cứ miền dương miền trong cái chiếu bạn đi thường trong cái chiếu hay dương miền cường đã bọc hái là dương cường bọc hái đấy dương miền so thì bạn đi so hành tâm bạn tâm dương hành hào đấy dương trang bố bà lái dương miền ní và bà lái dương miền lập tới dương miền sẽ đại chúa dương miền là hóng dương miền thân áo và dương miền trao bạn lại có một dương tên nhập sản đó tiếp cái dương miền tí và còn tí nó dương miền lọc mà rôm bạn lọc mà rôm bạn trong dương chạm đam slot ngọt liền đó lấy những chạm đam slot ngọt liền bạn mà tập bộ dương nặng để tra chỗ tâm cho bạn dương ôm tâm năng mà tôi đã bảo để kiếm đi tới ba bắt đầu mình tiếp tục đặt vào hộp cho các bạn mình lên trang hỏi không chính là cái đường số mà đường một nói mà tóm thế nhưng đã sạch chối mà và tụi mình sẽ đặng còn đi rồi
យើងដាក់ទឹកផែននេះទៅដាក់ប្រៃចូលយើងដាក់បច្ចេកកចូលវាកវាសំបាទបន្តទៅយើងមកងសាច់យើងឆ្អឹងតិចហើយយើងចាប់តាមដាក់បន្លែយើងចូលបាទបន្លែគុំរបស់យើងយើងដាក់បន្លែនេះបាទមានដូចជាល្ពៅមានអីថងអីហ្នឹងបាទដាក់ចូលមកយើងដាក់បន្លែហើយយើងកូរវាសហើយយើងរំងាស់វាចោលមកទុកសិនទៅបាទរំងាស់វាចោលសិនទៅបាទបងប្អូនបន្ទាប់ពីយើងងាស់បន្លែយើងខុសអញ្ចឹងយើងដាក់ទីចូលបន្តមកទៀតយើងដាក់ម្រងចូលដែរមកពីយើងដាក់ទីហើយនឹងរំហើយយើងឆ្អិនហើយបានជាការស្រេចហើយយើងលើវាចុះមក